Ông Hoàng Trọng Quỳnh, 86 tuổi, một người lính trinh sát hiếm hoi vẫn còn ở lại với mảnh đất Điện Biên. Năm 1947, mới 17 tuổi, ông Quỳnh đã được giao nhiệm vụ làm liên lạc, rồi sau đó trở thành trinh sát của sư đoàn 316. Khi đó, công việc của những người lính như ông là đi thăm dò rồi vẽ lại sơ đồ bố phòng đồn địch để đơn vị lên phương án tác chiến. Chính xác chỉ có tối, ví dụ cần nó biết nó rào được bao nhiêu hàng rào, mình phải bò đến tận nơi, sờ đúng, quan sát đúng chính xác. Nếu báo sai thì chuẩn bị buộc phá, ví dụ như thế là không chính xác. Nói như trong sách thì là khó. Những tìm ra hướng nơi yếu nhất của địch, nơi thôi hiểm yếu gì. Lúc ấy thường mà ta đến ta nhìn thấy chỗ ấy vào được và thấy được có một cái lô cốt đấy, thấy có cái u đấy thì chỉ định đánh vào đấy. Một tổ trinh sát khi ấy thường có 3 hoặc 5 người, tùy theo quy mô của đơn vị. Một trong những chiến công nổi bật của bộ đội trinh sát là vào tháng 12 năm 1953, một tổ trinh sát của tiểu đoàn 426 đã luồn vào sâu lòng địch, lấy được bản đồ Điện Biên Phủ tỷ lệ 1/25.000 và ảnh chụp Điện Biên Phủ từ trên máy bay. Chính nhờ có tấm bản đồ này, toàn bộ cách bố phòng của tập đoàn cứ điểm Pháp tại Điện Biên Phủ đã bị lộ. Cũng nhờ vậy, các trận pháo kích của Việt Minh luôn có độ chính xác rất cao. Và căn cứ bản đồ đó, bộ đội pháo binh cối có thể căn cứ đó để mà cái tỷ lệ mà là đo đạc để bắn pháo, rồi biết được các cái đơn vị của nó đóng ở đâu, các cái khoảng cách của nó như thế nào, cứ điểm nó như thế nào, nói chung là nó thể hiện đến. Trong giai đoạn 2 chiến dịch Điện Biên Phủ, khi các cuộc giao tranh đã diễn ra ác liệt trên chiến trường, nhiệm vụ của những người lính trinh sát cũng trở nên khó khăn và nguy hiểm hơn. Ông Hiển còn nhớ, đơn vị của ông đã phải quy định các ám hiệu đường đi, địa điểm gặp gỡ hay thông tin trinh sát được. Nhiều người đã phải đổi cả mạng sống của mình để tìm cách truyền thông tin về cho đơn vị. Thì là dặn nhau trong ví dụ 3 anh em dặn nhau nhé, tớ lại chỗ kia nhé, hay tao để chỗ kia nhé, thì mày cứ đến cái hốc như thế nào, đến cái cây như thế nào, và từ đất lên cây chỗ nào là chỗ đánh dấu. Mà để dặn nhau, hai anh em cũng như thế. Thì tớ mà đi không thấy tớ thì cậu phải thế nhé. Có lúc cái sương mù này vào đến tận nó đến tận nơi mà mình không quan sát được, rồi bắt đầu sương thì tan nhanh, tan một cái là nó đã nhìn thấy mình rồi. Mình lúc ấy lộ là chạy. Thế nó bắn thì không trúng thì cứ đi về thôi. 86 tuổi, ông Quỳnh vẫn không lúc nào ngớt việc. Ông bảo, những người lính trinh sát như ông không làm gì thì tứ chi sẽ nhức mỏi. Những ký ức về chiến thắng Điện Biên Phủ năm ấy vẫn chưa một lần phai nhạt trong tâm trí của những người lính già. Đến giờ, đôi khi ông vẫn tự hỏi làm sao một người lính chưa từng được đào tạo như ông lại có thể đột nhập qua hàng rào thép gai đầy bom mìn và hiểm nguy. Còn khi đó, ông chỉ nghĩ rằng nếu không làm vậy mà cứ để anh em xông lên thì hy sinh sẽ là rất lớn.